The virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly of all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Om Thiên Đại Đức Hạnh Thù Vì thứ Pháp hồi cập nhật tiết chúng sanh Thiên chuyên diệu pháp giáo đạo ngã môn như há liêu sanh thoát tư đi vô đạc la cấp chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sadanto Suchedoye Alahudi Samyao Samputo Siye. Namo Tagatha Toya Daya Alahade Tam Yu Tam Bodha Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear it, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fan bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou shi all Buddhists and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Form people, and all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位出家人、各位上师师，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa thượng Thiên Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 26th of March, 2017. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 369. We've been talking about the Mahayana practices. Chúng ta đã bàn, đang ở tấm 369, đã bàn về những cái pháp của Bồ Tát giới. The Bodhisattva practices are all included in six dharmas, or six methods of practices called the paramitas. Tất cả những cái pháp Bồ Tát, thuộc Bồ Tát thừa đó, đều bao gồm trong 6 cái đại pháp là gọi là lục ba la mật. Okay. In these six paramitas, they're all Mahayana practices can be found. Tất cả những cái pháp đại thừa đó đều bao gồm trong cái lục ba la mật này. So we've been talking through this Heart Sutra here about the first 5 paramitas. Chúng ta đã từng giảng qua cái ngũ ba la mật trước. The first paramita is to practice giving. Nhắc lại cho quý vị biết, thứ nhất là bố thí. In Mahayana, a true Mahayana teacher never shies away from teaching you that the first and foremost duty is to practice giving. Những cái vị thầy đại thừa đó mà dạy chân chính đại thừa đó, không bao giờ ngại dạy cái gì là cái tầm quan trọng của cái pháp bố thí. Okay, tất cả mọi người, everyone. Okay, you want to start out as well as the most experienced practitioners, all practice giving.
tất cả những từ sơ cấp cho tới cao cấp đều tu pháp bố thí. Okay, for example, you want to learn Mahayana, you want to practice Mahayana, the first thing you do is to practice giving. Ví dụ quý vị muốn tu cái pháp đại thừa thì việc đầu tiên hết là quý vị phải bố thí. Personally, cá nhân thầy, I never gave my entire life. Thầy chưa bao giờ bố thí hết cả cuộc đời mình. I always about making money for myself and hoarding and doing things for myself. Cả đời thầy chỉ lo làm tiền, lo cầu danh cầu lợi thôi. Cái gì tất cả mọi sự đều cái sự ích kỷ của mình hết. That's my prior life. Cuộc đời thầy trước như vậy đó. Okay. And as a result, I didn't believe, I badmouthed the Buddha. Hồi đó là cái trước là khinh Phật, chửi Phật, khinh Pháp, khinh Tăng. I looked down upon the Dharma, I looked upon the Sangha, not surprisingly. And not until that I started giving thì bắt đầu bố thí. The first time in my life, I volunteered in a non-profit organization called the Parents Anonymous, which deals with child abuse in this country. Thì lần đầu tiên trong cuộc đời làm trường từ thiện, làm công cho giúp đỡ một cái hội từ thiện tên gọi là Parents Anonymous, là lo những cái vị những cái sự hành hung của con nít của xứ này. And I helped save the organization from bringing back from brink of bankruptcy. Thì giúp cái hệ thống đó, đáng lý nó là phải chết rồi thì cứu sống nó lại. And right after that, I was able to encounter my master Chan Dharma. Ngay lập tức sau khi làm được như vậy, là gặp được ngay cái pháp thiền của ngài Tiên Hóa. Okay, so I look back at my history of my practice of Mahayana. Thầy nhìn qua cái quá trình mà thầy tu đại thừa đó. Every single time I was able to be transmitted a great Dharma, I had to do something meritorious for others. Bất cứ mỗi khi mà thầy được dạy một cái đại pháp là phải lập một cái công lớn gì để giúp người khác. Okay, so that's the story. You know, when you start out, you need to practice giving. Thành mỗi người muốn tu á, bậc việc đầu tiên là phải bố thí. No two ways about it. What about experienced people like my teacher? Như những cái người trình độ cao như là ngài Tiên Hóa, ân sư của thầy. You know what do you think he does? Cái vị ông làm như mỗi ngày. Every day he practices giving 24 hours a day, 7 days a week. Cuộc đời của ngài Tiên Hóa là tu bố thí 7 ngày trên 7, 24 tiếng trên 24 tiếng. Believe it or not. The more advanced you are, the more you practice giving. Thành ra cái vị mà càng trình độ càng cao thì càng tu bố thí rộng rãi và nhiều hơn chừng đấy. Okay? And the Chinese are surprised. They keep talking to each other. Well, wow, I never knew about that. Quý vị thấy người Tàu người ta nghe ta đâu có hiểu đâu. Thầy nói với nhau, thế là cái pháp bố thí nó hay như vậy. Okay, so number one, you practice giving. And đầu tiên là phải bố thí. Unlike you Westerners come to the temple say, give it to me. You come to the temple and you take. Cái người mà Phật tử thường tao mấy ông thầy dạy không dám dạy cái vị tới chùa cái tự nghĩ là mình có quyền lấy. No, the true Mahayana people are the one who come to the temple to practice giving. Là cái người mà hiểu pháp là tới chùa để mà bố thí. Alright, just like you are right now, practicing giving because in fact you're learning the Dharma, you're actually allowing me to practice Dharma giving. So you're helping the giving of the Dharma. Như bây giờ cái vị ngồi nghe pháp thì ra đang bố thí pháp. Nghĩa là sao? Tại vì cái duyên quý vị tới nghe giảng kinh, thầy mới có thể bố thí pháp cho tất cả chúng sanh. Tại quý vị đang giúp thầy bố thí pháp. Alright, so far so good. Giving, number one paramita. Đầu tiên hết là bắt đầu bằng bố thí. Number two, when you have the blessings, then you are able to move on and practice the Dharma of morality. Okay. Thành khi quý vị có phước, quý vị có thể lúc đó quý vị có thể tu được cái pháp, gọi cái pháp đạo đức, cái pháp
pháp giới. Okay? Unless you have the blessing, you will not be able to stay on the moral and virtuous side of life. Nếu quý vị không có phước đó, quý vị không thể nào sống trong cái đạo đức, sống trong cái thiền được. No two ways about it. Okay? For instance, ví dụ, the fact you come to the temple, it's you're doing something very nice. Chẳng hạn như quý vị tới được cái chùa là quý vị đang làm một cái chuyện thiện, đại thiện. You're doing a great good. Alright? But guess what? For most of you who can succeed in coming here, can make it here, những người quý vị tới đây, there's so many who cannot. Mấy có nhiều, biết bao nhiêu khác không tới được. Because you asked Bồ Dinh, như cô Cần Ngân, you try to go to the temple, and the husband says, you are neglecting me. Như cô Cần Ngân, cô muốn tới chùa nghe giảng kinh thì ông chồng cào nhàu, nói tại sao bà cứ bỏ bê tôi hoài. Right? So that's what happens. Unless you have the blessings, I repeat, you cannot become a good and virtuous person. Thầy nhắc lại cái vị mà không có phước đó, không thể nào làm người thiện, không thể làm chuyện tốt được. Number 3, once you are able to be a good moral person, then the next paramita, next form of practice is the practice of what? Patience. Thank you. Khi mà quý vị có người đạo đức rồi, quý vị có thể tu được cái pháp nhẫn. Okay? You are able to become a more patient person. Okay? Morality is a prerequisite for patience. Thành quý vị biết không? Muốn trở thành con người kiên nhẫn là quý vị phải trở thành người đạo đức trước. Này cô, see the Buddha has his inconceivable wisdom, cái này cái trí huệ mà vô song của Đức Phật không thể nào hiểu nổi. Ngài thấy được những cái điều kiện này. This is the incredible wisdom he had. He says, in order to become a patient, to be a patient person, you have to first be a moral person. And then before you become a moral person, you have to have blessings by practicing giving. Đức Phật dạy hay lắm. Quý vị muốn có cái đức tính kiên nhẫn là quý vị phải là người đạo đức trước. Muốn người đạo đức là phải có cái phước mới trở thành người đạo đức được. Nghe cô? So don't blame that evil people. I can think of so few evil people. Đừng có trách những người ác. They're evil because they don't have the blessings. Evil people hurt themselves. Những cái người ác họ tự hại. When you have the blessings, you will not hurt yourself. Quý vị người có phước không có tự hại mình, right? Yes or no? Yes. I hope so. Okay, so now the fourth paramita, if you are a patient person, then you can what? Become vigorous. Cái gì mà có kiên nhẫn mới có thể tinh tấn được. What's vigorous? Tinh tấn là sao? Thank you very much. Tinh tấn vigorous meaning that you do not rest. Tinh tấn nghĩa là quý vị không có nghỉ. Okay? You resist the temptation to rest. I'm so tired. Master is going to ask me to do more. He wants me to bow 1 more hour per day. How horrible. It's as if I'm not busy enough. Ông thầy càng ngày em bắt mình làm tu nhiều hơn. Đã tu là tối tăm mặt ngày, rồi ngày để bắt mình thêm một ngày lại thêm 1 tiếng đồng hồ nữa. Trời đất ơi. You complain, you're not vigorous. Thầy ra bài làm cứ than, oh Master, why are you so mean to me? Tại sao thầy mà ác dữ vậy? You should say, oh goody, my Master give me a chance to be more vigorous.
Đáng lẽ ông thầy ra bài phải nhảy cái tưng sướng sung sướng đó. Trời ơi hay quá, ông thầy cho tôi cơ hội hoàn thành tinh tấn hơn nữa. Okay? So don't tell me that, Master, I don't have enough time to practice. How can you? I mean, sit for an hour a day. Tôi đừng có than phiền nói thầy xong thầy vô lý dữ. Tôi làm bận bịu ngày rồi còn bắt tôi mỗi ngày mà phải ngồi thiền tiếng hồ. I'm too old. I'm too tired. I can't meditate an hour a day. Chúng tôi già rồi, chúng tôi mệt mỏi rồi, tinh thần căng thẳng, làm sao có thể ngồi được tiếng ngồi một ngày được? It's only because you're not vigorous enough. Cái gì mà cứ cản ông nghe lời ông thầy hoài, tại vì không biết tinh tấn là cái gì. And notice, you cannot be vigorous unless you are a patient person. Và nhắc lại cái vị biết, cái vị không thể nào tinh tấn được trừ khi cái vị kiên. Why is it so? Tại sao như vậy? Because in order to be vigorous, tại vì muốn tinh tấn, then you have to be patient with your own tightness, your own wimpiness. Cái vị muốn tinh tấn thì phải biết kiên nhẫn với cái mệt mỏi của mình. Cái nó có đòi nghĩ. You patient, you sit there and you resist the temptation. So, let's take a break. Let's rest. We work hard enough. Let's take a break. Nói là ngồi mình kiên nhẫn. Tư tưởng nó khởi lên hỏi. Nói là, mình ngồi thiền lâu quá rồi. Ngồi hơn tiếng đồng hồ rồi. Mình nghỉ một tí. You know, I've been meditating so long now. Let me take a small break. What's so bad about it? So you patiently endure those thoughts. Quý vị phải kiên nhẫn với những cái tư tưởng mà đòi bỏ cuộc. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? Isn't that cool? You cannot be vigorous again unless you patient with yourself. Quý vị không thể nào tinh tấn trừ phi quý vị có thể kiên nhẫn với chính mình. Isn't that cool? These are so profound reflection on our human nature. Quý vị thấy cái pháp Phật trí huệ tuyệt vời như vậy. Cái Phật vạch ra cái bản tính lười biếng của cô Quả Ngân. I just said in Vietnamese, the Buddha is so wise that he revealed Goyin's lazy nature. That's why she's not vigorous. Vậy cô không có tinh tấn được. Yes? Agree, disagree? Can we start a new rumor? Mình bắt đầu một cái chuyện thi mới về cô Quả Ngân. Okay? Goyin agrees. Cô Quả Ngân hoàn toàn đồng ý. Có muốn thêm là thêm mắm, thêm muối gì nữa không? I asked her, would you like to add more spices? She's my longest tenured cook. Đây là cái cô mà đầu bếp mà lâu năm nhất của thầy. Kiên nhẫn biết bao nhiêu năm mà vẫn chưa tinh tấn được. She's been patient all these 9 years, 8 years, and yet she's still not vigorous enough. Thấy không? Đã kiên nhẫn rồi mà 8-9 năm kiên nhẫn với thầy rồi, mà vẫn chưa đủ để mà tinh tấn. Keep on. Isn't that scary? Huh? See, even the baby agrees. Xiao Lung agrees. Tiểu Long nó cũng đồng ý luôn nữa. More bigger. Shame on you. Đúng rồi. Okay? And if you're vigorous, okay, then you're able to practice the fifth paramita. Nếu quý vị mà tinh tấn thì quý vị sẽ thành tựu được cái pháp ba la mật thứ 5, hoài lá định. You will be able to enter samadhi, có thể nhập định. That is why in Mahayana, in Chan, we know all the secrets about developing samadhi power. Bởi vì quý vị thấy cái thiền tông Phật pháp Đại thừa nó biết tất cả những bí mật để mà giúp quý vị phát triển được cái định lực. We know what it takes for you to enter samadhi. Chúng tôi biết những cái phương pháp bí mật để giúp quý vị nhập cái định. Okay?
And you can't enter samadhi, quý vị không nhập định được. Tại vì you're too lazy, tại quý vị lười. That's simple. Okay? So far so good. Any problem? Có ai có thắc mắc gì không? And after you enter samadhi, sau quý vị nhập định được rồi, then something wonderful happens. Lúc đó quý vị có một chuyện nó tự động nó xảy ra mà rất tuyệt vời. This is the sixth paramita is actually automatic. Cái lục ba la mật, cái ba la mật thứ 6 nó tự động. If you enter samadhi, your wisdom opens naturally. Quý vị nhập định một cái là tự động, cái trí huệ nó mở ra. It's automatic, nó tự động. Isn't that cool? No need to have brain surgery. Không cần phải mổ óc. You don't need to take pills, smart pills. Không cần phải uống thuốc để thông minh lên. Okay? If you enter samadhi, then your wisdom unfolds automatically. Quý vị nhập định được thì sẽ mở được cái trí huệ. You become smarter, you become wiser, you become nicer. Quý vị mở nhập định một cái, bỗng nhiên trở thành con người có trí huệ hơn, thông minh hơn. Yes, I said, did you hear me? Smarter, thông minh hơn. You do become smarter and wise, và có trí huệ. Isn't that cool? So if you're stupid, nếu quý vị dốt, what to do? Practice the sixth paramita called the wisdom paramita. Những cái người dốt thì phải nên tu cái pháp gọi là huệ bản. Any question? Ai thắc mắc gì không? So what is wisdom paramita? We on slide, back to slide 369. Trở về tấm 369. Cái huệ ba la mật là cái gì? The wisdom here, prajna here, refers to, it comes from, is translated into Chinese as chư huệ. Thì cái chữ bát nhã này được thông dịch qua tiếng Tàu bằng chữ trí huệ. Okay? Huệ is means you have a sharp root with very clear mind. Huệ là quý vị có cái căn cơ rất là cao và cái trí huệ nó rất là sáng. Okay, huệ meaning that your potential, okay, is very high. Huệ là quý vị có cái căn cơ nó cao. Okay, it's like that fabric, you know, that you cut out from. Như quý vị cái mà nó cái bản tính quý vị, căn cơ nó rất là đặc biệt. You are special, you're superior. Okay, and truth và cái trí là gì? Means that you use a clear mind to handle the situations appropriately. Trí là quý vị dùng cái trí sáng suốt của mình, cái thông minh của mình để mà giải quyết cái tình hình, cái vấn đề mình có trước mắt. Okay? So wisdom here means that you are a superior person, you have a clear head, and you have the ability to handle the challenges of life. Cái trí huệ này là có nghĩa là quý vị có căn cơ rất là cao. Okay? Cái bản tính quý vị là người không phải tầm thường và quý vị có cái khả năng để giải quyết những cái khó khăn trong cuộc đời của mình. Sounds useful? Có lợi hay là không có lợi? This is much better than being a billionaire. Cái này còn hay hơn là làm trọc phú. Don't you think? Agree, disagree? Vicky?
You agree that this is better than being rich? Có ai đồng ý? Nhưng hỏi thầy coi cô Vicky, cô có đồng ý là cái này có trí huệ nó còn lợi hơn là có tiền? Yes. It's money anyhow. It buys a lot of temples. Cô Vicky trả lời tiền phải có ý nghĩa, tiền có thể mua nhiều cái chùa lớn lắm. Anyone else? What do you think? Anyone awake? Cô Tân Hương vẫn còn ngái ngủ là không ngái ngủ, bớt buồn ngủ chưa? Okay. What do the Chinese have to say? Những người Tàu ra sao? It's not often we have the Chinese coming from Santa Ana to attend a lecture. Lâu lâu cái cô người Tàu mới tới nghe giảng kinh một lần tại ở xa. Okay, so actually, if you have wisdom, thực ra nếu quý vị có trí huệ, the money comes quite easily. Quý vị có trí huệ thì tiền nó tới dễ dàng. Okay. When you need it, when you want it, khi quý vị cần, khi quý vị muốn thì nó sẽ tới. Isn't that cool? Like that. Yeah, that's how you do it. See, ordinary people, they want a lot of money. Okay, cái người phàm phu ta tham, ta muốn có rất nhiều tiền. They don't realize money is a burden. Cái tiền thì ra là một cái gánh nặng. Okay, take the case, ví dụ. Okay, the richest man on this earth is, một cái người giàu có nhất trong thế gian, cái quả thế gian này là gì? Anyone please tell me. It's not American. Hint. It's not American. It's not Russian either. Người này không phải là người Mỹ, cũng không phải là người Nga. I heard that Putin. China. Depends how you pronounce it. Putin. You French. I'm told that Putin is the richest man. Okay. Nghe người ta đồn là ông tổng thống Nga là giàu nhất. Okay. Richer than the richest American guy by far. Ông tổng thống Nga còn giàu hơn cái ông trọc phú người Mỹ nhất thế giới, xa nhiều. Okay. It turns out that the richest man on this earth is not Russian nor American. Cái người mà giàu nhất trong quả thế gian này không phải là người Mỹ, cũng không phải là người Nga. Who do you think it is? China. Please, my competitor. Có người giơ tay nói theo tức cái người cạnh tranh với thầy, ông Đại Lai Lạt mà. See, I'm promoting myself to be his competitor. In other words, nói cái khác là thầy tự xưng mình là người cạnh tranh với ông Đại Lai Lạt. No such thing. Không phải Đại Lai Lạt mà. Đại Lai Lạt mà doesn't have that much money. Ông đó không có nhiều tiền. Not true. Anyone? Richest guy in the world? The richest guy in the world. Is it Chinese? Is it Chinese? Possibly. Alibaba is the owner of the... Alibaba. No. We talked rồi, but I don't blame you. Okay, you know what the Buddha said? Who's the richest man on the human realm? Quý vị biết Đức Phật nói cái người giàu nhất quả nhân gian vậy là con biết là ai không Cảnh? Chuyển Luân Thánh Vương. Chuyển Luân Thánh Vương. The richest guy on this earth here. Tiana, guess who it is? The Buddha says the richest guy is the universal wheel turning monarch.
Who's that? In terms of blessings, he has the highest level of blessings among the humans. Cái chữ Nương Thánh Vương đó là cái người mà trong hàng nhân loại là giàu nhất, có phước nhất. Đúng không bác Kiệt? Yeah, that's what the Buddha said. I haven't met him yet. Thầy chưa gặp ông nói because I'm not rich enough. Tại vì thầy không đủ cái phước để gặp những người như vậy. See, I'm like me trying to meet our president. Forget it. I'm not qualified. Giống như thầy dân mày sau đòi gặp tổng thống Mỹ rồi. It's not possible. Okay, forget it. Okay, so that's why I'll never be able to meet, for example, universal wheel turning monarch. Thành là cái người chịu Thánh Vương này còn cao hơn ông vua Mỹ, sao mà thầy gặp được? Okay, all right. Yes, ma'am. She's asking, do we know his name? Do we know his name? So Chinese. The Chinese ask, we know his name. Cái người tò hoài, mình có biết tên cái người chịu Thánh Vương là ai không? Is that a yes or no? I don't know him. That's all I know. Thầy không biết. Okay? I don't know everything. But in principle, để theo cái định nghĩa chung, you know what a universal will turning monarch, why he's so blessed? Biết tại sao ông chuyển luân Thánh Vương là cái người có phước nhất không? Why? Why? Come on. This is an important part of Buddhist teaching. Mấy phần dạy này của Phật Pháp nó rất là quan trọng. Okay? There's a pecking order. Trong cái Phật Pháp, cái thế giới Phật Pháp cũng có cái giai cấp đàng hoàng. Oh yeah. The Buddha says, you know, all living beings are equal. Not so until you become a Buddha. Until then, there's hierarchies. Vậy thì Phật á, when you're Buddha, you're the same. But before you really become a Buddha, there's low lives like me too, you know. We'll turn a monarch and so on. Vì thế là trước khi mà thành Phật á, là ai cũng bằng nhau hết. Trước khi mà thành Phật á, sau thành Phật ai cũng bằng nhau. Trước khi thành Phật á, là có giai cấp đàng hoàng ở giữa. Đấy, come on. Okay. So why is the wheel turning monarch so blessed? Là cái người chịu Thánh Vương đặc biệt cho nó, giàu cho nó. If you girls looking for husbands, I feel this is the best. Những cái người mà kiếm chồng đó, you know, this is the best catch in the world. Những người mà kiếm chồng xứng đáng nhất cho quý vị là chịu luân Thánh Vương. No two ways about it. Once you met this will universal will turning monarch, you look at other men, you're so inferior. Thì thấy những người đàn ông khác là toàn đồ xoàn. Bicycle people, bicycle men. Anyway, see, it's funny. When I teach about Prajna, Paramita, no one wants to hear it. What do you want to hear about the best men available? Oh, they're all ears. Giảng về cái bát nhã ba la mà các bà cụ thì không ai muốn nghe hết đó. Mà khi mà giảng về mà chữ luân Thánh Vương, người đàn ông mà giàu nhất trên thế gian này, thì bà nào cũng vĩnh tay lên mà nghe hết, đòi muốn nghe cho rõ hết. See, even some people are smiling and giggling. Oh my God! Now Mahayana is really so useful. Mấy cô trẻ đó, trời ơi, tôi cứ tưởng, tôi có ngờ mà cái Phật pháp nó có lời như người trẻ như vậy. Good. Okay. What makes universal will turning monarch special? Because he has 7 jewels. Cái ông chịu Thánh Vương có 7 cái thất bảo, 7 cái của Phật bảo vật. It makes him so rich, thành giàu dễ sợ. Okay. Number 1, he has a general jewel. Thứ nhất là có tướng bảo, meaning that this is the best general. If you go to war against this guy, he will beat the heck out of you. Tướng bảo này có nghĩa là bất cứ cái gì mà ông đánh đâu là ông thắng đấy. He's number 1. You don't want to go against war against the universal will turning monarch. Bởi vậy không ai muốn dám đấu cái ông chịu luân Thánh Vương hết, vì vậy đấu rồi sẽ thua. You lose yourself. Okay, so far so good. He is numero 1. Thành người là người mà mạnh nhất.
trong thế gian. So far so good. Okay. He also, for his pleasure, has a horse called the horse jewel. Ông này còn có con ngựa. Okay. He can hop on a horse and go anywhere. Oops. Ông nhảy lên con ngựa bằng cái mã bảo này là muốn đi bất cứ chỗ nào trong cái cõi này là chốc lát tới. His finger snap, he gets there. It's faster than rocket, còn lẹ hơn là phi tiễn. Isn't that cool? You can travel anywhere you want. Okay. So if you feel like having phở, authentic phở, Vietnamese phở, you go to Vietnam, eat, you come back. Cái gì muốn thèm ăn phở mà gọi là thuần túy người Việt Nam, phở Hà Nội, leo trong con ngựa một cái là bút tới đó ăn cho tô phở xong là đi về. Kind of cool. No need to buy airplanes, không cần phải đi máy bay. So far so good? Yes ma'am. Is he Buddhist? Is he Buddhist? Absolutely. He is a Buddhist disciple. Ông này là một cái người Phật tử. So you want to increase your chances? Những người mà nghĩ là mình muốn xứng đáng thì phải đầu quân của Phật. Okay, you have to become Buddhist. His wives are Buddhist. Vợ ông đều là Phật tử. You have his street address? His street address? We're coming to that. It's not Switzerland. Okay? And he has many more jewels. Có nhiều bảo á. But we don't have enough time thì giờ nó eo hẹp. I will mention okay, a few more. Nói một vài cái nữa thôi. For example, because he's a king, therefore he has someone called an advisor. Ông này vua, thành ra ông có người gọi là quân sư. Advisor is only when you're a king that you have an advisor. Quý vị biết ông vua không có quân sư nữa. Okay, you cannot have advisor. Quý vị không được gọi là có quân sư. Unless you become a monarch. Quý vị phải là vua mới có quân sư. He has his own advisor who advises him about, how to rule the country. Quân sư khuyên ông này làm nọ. How to rule the country, how to help his people and so on. Có quân sư rất là có trí huệ. Anh muốn cần giải quyết gì, quân sư sẽ giúp ông vua những ý kiến này giải quyết. Isn't that cool? He doesn't even need to do chant anymore. Ông cần phải thiền nữa. Okay? And usually for us, low lives, we want to solve something, we cross our legs. Yes? Chẳng như phàm phu như chúng ta, mỗi lần gặp vấn đề khó khăn thì mình xếp bằng là mình thiền, and then the answer will come to us. Tự động mình sẽ thấy được. But he has an advisor. Okay, he knows everything. Cái ông có quân sư giỏi, bất cứ gì cần giải quyết, có quân sư giúp giải quyết. Okay? Isn't that nice? Oh, I wish I have like him, an advisor, so that my students drive me crazy. Học trò thầy nó cứ bám chân ra hoài. Master, my son has this and this. Oh, Master, should I turn left? Should I turn right? My advice would, I wish an advisor would tell these people what to do. Tại vì con quân sư nói này, phải phải đây, and then you turn left over here and go straight. So, right up. And it's not simply serve the function of GPS. Không phải riêng là dùng cái GPS không. All matters in life. Tất cả mọi cái câu chuyện là vấn đề trong cuộc đời. Should I go to medical school? He knows. Mình có nên đi học trường y khoa là không? Ông sẽ biết. So far so good. Okay. So another jewel which is kind of special, một cái phước, một cái bảo khác nó cho quý vị thấy cái phước báo của ông vua này. It's called a jade woman. Cái này gọi là ngọc nữ. What does that mean? It's a jade woman.
That's all I know. It's kind of hard to explain because we have some young people here. We don't want to corrupt them. Những gì trả lời nó khó, tại có những người trẻ mình không thể nào trả lời một cách thẳng thắn quá, nó hư cái tâm hồn người ta hết, phải không? Let the young stay young a little bit longer. Okay, so he has this incredible Jade woman that Cooks. no, she doesn't cook. I heard. Cooks, cleans. She's no good cook. No, she's no good cook. Ngọc nữ thì nghe nói là nấu ăn hình như không có ngon lắm. That's why I know. Okay, and finally, và cuối cùng, why the reason why I brought up why this man is the richest man on earth. Cái bảo cuối cùng mà thầy muốn đem tới ngày nói tới ngày hôm nay là chứng minh cho quý vị thấy tại sao cái người là người giàu nhất. It's called the treasurer jewel, gọi là cái tàng bảo, meaning that wherever he goes, bất cứ đi chỗ nào, no matter how much money he needs, ông cần bao nhiêu tiền, okay, he calls his treasury jewel, and that man will bring him whatever money that he needs. Bất cứ cần bao nhiêu tiền, kêu cái ông tàng bảo này, ông sẽ đem bao nhiêu tiền cần tới ngay lập tức, instantaneously. You don't need to invest in stock market like certain oracle men from Omaha, I heard. Okay, you don't need to invest. If you need money, boom, it comes right away. Cái người này muốn bao nhiêu tiền tới ngay lập tức. Giàu Ấn Độ như vậy, how rich he is. He wants to buy Russia. Muốn mua nước Nga. Name your price. Buy America. Name your price. Muốn mua nước Mỹ. Muốn bao nhiêu tiền? Có ngay lập tức. That's how rich he is. He doesn't need to earn it. He has it on demand. Giàu Ấn Độ mà giàu Ấn Độ muốn có tiền là tiền tới ngay lập tức. Oh, thank you so much. I've been waiting for this. This is for the throat or my tears. Oh, cái đầm. She says she heard my Dharma talk yesterday and how bad I sound. So now, thank you so much. Much better already. Khổ vậy, vừa uống trà vừa uống gì. You see how demanding of a job it is, have to drink both tea and so wonderful. Thank you. Cảm ơn. So that's why I proved to you that this man is so rich. Tại quý vị thấy nó giàu như vậy. Okay. Because for us ordinary people, we can't imagine how much wealth that is. Quý vị thấy cái người phàm phu như chúng ta không thể nào hiểu được, không thể nào mường tượng được làm sao người ta có thể giàu được như vậy. Actually, Buddha says, okay, there are things called universal will turning monarch, and he's so rich, he rules over our southern continent. Đức Phật nói rằng cái vị chuyển luân thánh vương này là giàu đến độ có phước đến độ là ông quay tất cả cái Nam Châu, cái thiên hạ. Okay, so far so good. That's what the Buddha says. All right. So, but you know the funny thing is, this guy there is never impressed with his own wealth. Mà cái ông Truyền Luân Thánh Vương đặc biệt kiểu ông không coi thường cái của cải của mình. He never thinks
thinks that is such a big deal, his own wealth, his own asset, coi thường cái của cải này. He prizes prajna wisdom. Ngược lại, ông rất quan trọng cái bát nhã, trí huệ bát nhã. That's when you are that blessed, you will appreciate prajna more than your own wealth. Nói cách khác, khi mà quý vị thực sự có phước rồi, quý vị sẽ quan trọng cái trí huệ bát nhã hơn là của cải của mình. Anyone feels that way? Có ai mà nghĩ, có ai mà có cái cảm tưởng như vậy chưa? Raise your hand. Ai mà có cảm tưởng giơ tay thật qua. See, goes to prove you're all bicycle people. Chứng minh cái vị toàn là bicycle. Because this man here, this person here who have practical wisdom will have the combination of the substance or the essence and the wisdom and this intelligence to use it to help others. Cái trí huệ là vừa có thể và có dùng luôn. Okay. All great things have the substance that are great and also the use that's great. Tất cả mọi sự nó có vừa thể và có dùng. Everything has two parts, substance and use, functionality. Okay, so far so good. And another angle of practical wisdom from a Chinese wisdom, from a Chinese perspective, về cái văn hóa người Hoa, thì một cái khía cạnh của cái trí huệ bát nhã là cái gì? It means brightness. Cái bát nhã là cái ánh sáng. It means you're transparent, có nghĩa là cái vị trong sáng. Okay, you have nothing to hide. Cái gì không cần giấu. You don't feel you need to hide anything. If you have wisdom, okay, you bring light to your surrounding. Nói cách khác, người có trí huệ bát nhã sẽ đem ánh sáng lại cho cái môi trường của mình. Okay, and you have nothing to hide. Cái gì không có gì mà phải giấu giếm hết cả. You always at ease without any obstructions. Luôn luôn tự tại và vô ngại. No fear at all. Okay. And another meaning of prajna is that you being acute, perceptive, and flexible. You very, very sharp. You very adaptable, flexible. Một ý nghĩa khác của bát nhã là cái gì rất là bén nhạy và rất là uyển chuyển. Vừa bén nhạy vừa uyển chuyển. You're both sharp and flexible at the same time. Isn't that fascinating? It's a very difficult combination. Like a samurai sword, it's sharp, but it's not flexible. Cái vị nhìn lại cái gương của người chiến sĩ, nó bén chừng nào thì nó phải cứng chừng đấy. Yes. Làm sao có thể vừa bén vừa uyển chuyển? How can it be both flexible and sharp? That's the nature of wisdom. And trí huệ nó khác biệt cái đó. So far so good. All right. So this prajna wisdom here is a wisdom that is transcendental. Cái trí huệ mà nó xuất thế. What's transcendental? Meaning that's a wisdom that is above the worldly wisdom. Cái trí huệ là trí huệ mà nó cao hơn trí huệ của người thế gian. So far so good. It's far superior, far better than the worldly wisdom. Hay hơn trí huệ người thế gian này. Okay, and therefore, this kind of wisdom here, there are three ways to bring about
to unfold it, thì có 3 cái cách để mà khai mở nó. Alright, there's 3 phases, ba cái giai đoạn để mà khai mở. Number 1 là is something called literary practice. Cái này thứ nhất gọi là cái văn bát nhã. Okay, quẩn bô rợ, bô rợ, văn bát nhã. And number 2 is contemplative practice. Cái thứ nhì là quán bát nhã, quan bô rợ, and quẩn sư bô rợ, quẩn sư sâu, quẩn sư siêu, gọi là văn tư tu. Okay, tư bát nhã. Okay, and number 3 is tu bát nhã. Thứ 3 là siêu bô rợ, là cultivation practice. So far so good. There are 3 different levels, 3 cái trình độ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? That's all there is to it. This is all practice about cái bát nhã chỉ chừng đó thôi. It's that simple. And now you know everything there is to know about practice wisdom. Học như là đủ biết tất cả về cái bát nhã ba la mật rồi. Okay. What is literary wisdom? Literary practice. Văn bát nhã là cái gì? Very important, rất là quan trọng. It's critical, rất là quan trọng, cực kỳ quan trọng. Any idea? What is that? Yes, sir. And that be the level of practice you can reach by listening or reading? Listening or reading. Văn bát nhã, mình có thể nghe, mình có thể đọc. What is it exactly? Nó đâu gọi là cái gì? You understand why so? Okay. Literary wisdom is that you read or you hear or you learn about it. Văn có nghĩa quý vị phải nghe, quý vị phải đọc, quý vị phải học về cái đó. You have to learn, phải học. Chứ không thể nào mà gọi là không thể nào mà có bát nhã mà không có học được. It's not possible to unfold your practice wisdom without learning. That's the point. Có nghĩa là quý vị không học, không thể mở nó được. Okay? We all have to learn about it. Tất cả mọi người đều phải học hết. If you learn about it, then it means you have literary practice. Nếu quý vị học là quý vị có cái văn bát nhã. So far so good? Master, Yes. the literary wisdom in Chinese is the hearing. Quẩn bô rợ. Yes. Is the hearing one? Yes. Quẩn. Quẩn is actually the Chinese literary is actually hearing. The actual translation, the more exact translation is actually hearing prajna. Thì ra cái dịch mật chính xác hơn. These American translation. This is from Master Cheng Hoa disciple. Cái này là do ngài đệ tử ngài Cheng Hoa dịch ra. I copied it. Okay, but if I were to translate it now, I would translate it as hearing prajna. Thầy dịch sát hơn, thầy sẽ dịch gọi là văn, gọi là nghe bát nhã, chứ không dịch là văn chương bát nhã. Dịch là nghe bát nhã. I want to hear. I would translate it as hearing prajna, not
not literary wisdom, not literary practice. Thầy không dịch nó là văn chương đâu, mà dịch nó là văn là nghe, chứ không phải là văn chương. Okay? Why? Tại sao như vậy? Because the Chinese is very profound. Chữ Tàu nó có ý nghĩa sâu xa lắm. And it's not available in the Western languages yet. Cái chữ người tiếng Tây phương nó chưa đủ cái hàm ý, những cái hàm ý người Tàu. It's not literary. It is hearing. Cái này không phải là văn chương mà phải nghe. What does hearing mean? Nghe là gì? Does anyone know? Có ai biết nghe là cái gì không? It is, these subtleties that you don't understand, you don't pay attention. It gets lost in the translation because the translator doesn't understand what this is about yet. Cái người thông dịch chưa hiểu cái pháp này, thành ra lúc dịch còn trật. Yes, sir. Why wouldn't it be seeing? Most people observe and absorb better when they see something happen, as opposed to just hearing. Good question. Có người hỏi tại sao không gọi là thấy nhãn bát nhãn. Seeing prajna. Why not seeing? Why it has to be hearing? Tại sao phải gọi là văn mà nghe? Văn là chữ nghe mà nó phải gọi là thấy. Why not kiến bát nhãn? Why not? Anyone? Good point. Anyone has the answer? Google. Huh? Anyone Google, please. I'm going to have in the future, and when we move to a better facility, I would like to have a Google account here. Là trong tương lai thầy hy vọng sẽ có một cái máy thứ nhì mà để Google những cái chữ này. Yes. Phật thầy nghe để khi mình nghe mình dập tâm để mà phát tâm mình còn tâm kinh. Không nghe cho mình dập cái tâm. She says, nghe là nghe nhập tâm. She says, you hear and it goes straight to your heart. Okay. Như cái ông này ông nói là nhiều khi nghe nó không đi thẳng vào tâm bằng nhìn. Cái nhiều người cái nhìn nó dễ hơn. He says a very good point. Some maybe hearing works better some people, but for Mr. Heinz, seeing is much. He's an artist. He needs to see it. Cái ông này là ông nghệ sĩ, ông phải thấy, ông mường tượng được. He cannot. It works better for him to have an image. Yes. Hearing does not quite work as well for him. Yes, the Chinese have an opinion. 老师，我觉得那个文思修呢是那个出世间的那个智慧。那么如果看的时候是有形象的，不是出世间的智慧，是有形象的嘛，看见了嘛，看见这看见那是有形象，闻的时候是没有形象。对。Not quite. Very imaginative. Tàu khá lắm. They have a lot going for them. They have so much heritage, so much culture. But cái người Tàu công nhận là cái căn thân họ khá thiệt. Cái văn hóa rất là hay. Nhưng đều cái người nó đi lạc đường. Anyone else? Can you translate, please? What she said? I just made fun of her. The Chinese have a very rich inheritance, rich culture, but they lost it. Now we Americans have it. Nhưng người Tàu, người Mỹ tôi cũng có. Only us Americans understand. You see, I submit to you that this translation here came from my master, disciple. Đây là cái bản dịch. Chính ngài đích thân ngài Tiến Hóa về đệ tử ngài Tiến Hóa đã xác nhận là chính xác. They certified it to be accurate. And I said it could be slightly better. Because these Americans, the Chinese don't understand it anymore. Tại những người Mỹ, người Tàu vẫn chưa hiểu cái chiều sâu của cái pháp này. Yes, sir. I'd like to say I only dared to question it after you said it wasn't your translation, it was somebody else's.
Yes, we on the same side. Yes, I agree. We can do great things together. Okay, question answered. Let me explain to you. This is a very subtle thing. Cái này rất là tế. Okay. In our world, trong cái cõi ta bà này, in our Saha world, okay, the Buddha knows that Đức Phật nói trong cái cõi ta bà này, cái cách mà giảng pháp mà lý tưởng nhất là dùng âm thanh. Bởi vì quý vị phải nghe, là cách nghe cái lỗ tai, là cách học pháp mà nó hữu hiệu nhất. He says that if you want to learn the Dharma, okay, the best way for him to teach you is to speak. That's the best way for you to absorb it. For us living beings in this higher world to absorb the Buddha Dharma. That's why we have to hear. Yeah. Yes, ma'am. If so, blind person, how they can have an access to this? That's called impediment. If you're blind, you are deaf, you cannot listen to Dharma. It's called an obstruction to your spiritual practice. Nothing you can do about it. It's a handicap. It's a handicap. But they can have an access to the, Yeah, they can have the braille and those things, but that's secondary. The ideal way of learning the Buddha Dharma is to hear. And the best way is to hear it from the Buddha's mouth. Bởi vì cái Đức Phật dạy rất là chính xác. Ngài nói cái cõi ta bà này chúng sanh muốn học Phật pháp là phải nghe cái Phật pháp là tốt nhất mà nghe. Mà cách nghe hữu hiệu nhất là vì nghe từ đích thân cái kim khẩu của Phật giảng. Hiểu sao? Chính xác như vậy là quan. Cách mà học Phật pháp mà hay nhất là nghe Phật giảng lúc đó. The best way to learn the Buddha Dharma is to listen to the Buddha's explanation there. Nothing better than that. Nothing. That's why it's called hearing wisdom. That's why the people who can hear from the Buddha's mouth have higher level of wisdom than the people who don't. Nói cách khác, bữa nào cô Tân Hương một cõi Tây Phương Cực Lạc mà nghe Đức Phật A Di Đà giảng pháp giảng kinh, okay, là cái người này mở trí huệ không thể tưởng tượng. When you go to Western Bridgefield and when you hear Amitabha Buddha explain the Dharma from his own mouth, your wisdom is incredible. It beats 10 years, 20 years, 20 lifetimes listening to Master Yung Hoa explaining it. Còn hay hơn là bỏ 30 kiếp nghe thầy Thích Bình Hoa giảng kinh cho quý vị. Seriously, there's no comparison. No two ways about it. Nó tuyệt vời như vậy. Okay? That's why hearing from the Buddha's mouth is one of the best. Nghe cái lời Phật giảng là quý không thể tưởng tượng. Anh mở cái trí huệ mà quý vị không thể tưởng tượng. Yes. Your wisdom there is much more profound than reading from reading, from listening to tapes, whatever. It's not the same. Không thể nào so sánh được. Đọc cũng không thể nào so sánh được. So far so good. That's why it's called hearing. Rap nhạc đối ngoài là văn là nghe bát nhã từ nghe. Yes sir. The problem is we don't hear it from the Buddha's mouth right now. Not anymore. That's why our wisdom is no longer as profound as his disciples back then. Bởi vậy cái thời bây giờ chúng ta thì nào nghe Phật giảng nữa. Tại cái thời mà những đệ tử của Đức Phật nghe Phật giảng, chưa hề họ không thể tưởng tượng, mình không thể nào so sánh. There's no way for us to imagine the depth of the wisdom. It's not possible to conceive it. Yes, ma'am. So is it the reason the lineage is that important? Because I'm combining the, other... The lineage is like secondary, because after the Buddha, what's the next best thing available is those great teachers that we know of, that we can hear from.
Their disciples heard it from them, and then their disciples heard it from them, and so on and so on, down the line, through hearing again. Is it clear? That's what the lineage is, that they hear it from their own teacher. Thành ra cái one is very sharp, very good question. Cái câu hỏi này rất là thông minh. Hỏi là bây giờ cái dòng dõi là sao? Thì nó dòng dõi là sao? Nó cũng rất quan trọng. Tại vì cái dòng dõi là tại vì bây giờ Đức Phật đi rồi, thì còn mấy cái ông đại tổ sư đó là người trí huệ không thể tưởng tượng được, thì họ dạy cho, họ giảng cho đệ tử họ nghe, rồi đệ tử họ hiểu được, giảng cho đệ tử họ, thành cái lời giảng đó, nó được truyền qua từ tổ tai này tới tổ tai kia. It's transmitted from ear to ear. That's the next best thing we have. Thành đó là cái mà mình còn quý báu nhất bây giờ còn lại thôi. That's it. That's all we have left. Okay? And that's why patriarchs are supposed to speak the Dharma. Thành cái người tổ là phải giảng pháp để truyền lại cho đưa tới cái lỗ tai đời sau. That's why we need to help to reach your ears. Yes, sir. Is it fair to assume then that the wisdom gets thinned down or watered down over the ages, because with every voice citing another voice, things get reinterpreted or lost between the cracks? Yes, look at this poor translation. I mean, you destroy the Dharma right here. You ask me from a purist perspective. It's not literary. Literary is nonsense. It's theory. It's all about going and listening and hearing. Quý vị thấy cái lời thông dịch nó trật thế này, nó là văn chương, nó là trật lất. Tại vì thiệt ra cái ý của Phật dạy là quý vị phải nghe. Meaning you have to bring your body and listen. Quý vị phải đích thân tới nghe. Nhưng mà There's no replacement for that. Nó không thể nào thế được. Nó tuyệt vời, nó dễ sợ như vậy. You have to listen. Tam sao thất bổn. Tam sao thất bổn, nghĩa là sao? Tức là khi một cái truyền tụng thì nhiều khi người này nói, người khác nói, như đến nó xuống bên dưới là nó sai hết. Không có cái người mà đại trí huệ, ta nói một cái bên này mình nó chù nó vàng tung hung tụi ai. Mấy người như Đức Phật giảng một cái gì bên này rồi khai mở nó nổ như nó bom nguyên tử vậy luôn, cái óc cái gì đó nó mở ra sáng rực rồi, nó tuyệt vời như vậy. Nghe một cái người mà giảng đúng cái chữ mà đúng cái bên này cái bao nhiêu cái cửa nó mở ra hết, tuyệt vời dễ sợ, không thể tưởng tượng được. It's inconceivable the state where you listen to the Buddha's lecture or great teacher's lecture and all of a sudden this brightness everywhere. When nó sáng rực. When it was dark in your mind, now your mind is all bright. Bốn cái óc mình lúc trước nó đen tối, nó sáng rực lên tất cả ngay lập tức, instantaneously. Nó dễ sợ như vậy. That's why hearing has that kind of effect. Cái văn nó có cái văn nghe từ cái lời giảng của cái miệng của cái người có trí huệ, nó có cái ảnh hưởng như vậy. It has that kind of effect. Hearing from the mouth of someone who has superior wisdom. And that is why in Mahayana, bởi vì trên Đại Thừa chúng ta sao? What do we do? We bring our our rear end to go listen. Thành ra bên Đại Thừa chúng ta là sao? Là đi tầm sư, mình vác cái thân mình tới để mà lắng tai mình nghe. Dễ sợ không? That's all the wisdom right there. Because by doing that you acquire hearing wisdom, hearing prajna. Tại quý vị làm như vậy là đang trồng mở cái văn bát nhã của mình. Hiểu không con ơi? Chứ không ai giảng cái việc cái này. No one ever explained to you this way. Only because I have two different age today. Ngày hôm nay lần đầu tiên tôi giảng tại sao thì có được trợ lực. Thank you. Does it make sense to you? It's never been explained like this before. Chưa ai giảng cái việc cái này hết. Alright? So it's hearing. We need to change this to hearing prajna, not literary prajna. Mình phải sửa lại. Cái này là không nên để nó là
là văn này mà gọi là hearing wisdom, which is much more accurate. Cái này nó chính xác hơn nhiều. Okay? Agree, disagree? Agree. So, if you hear it from someone who has wisdom, then you have hearing practice. Quý vị nghe những cái người mà có trí huệ mà giảng pháp chứ, quý vị là quý vị đang có cái văn bát nhã. That's all it takes. You hear it. That's all you have to do. Chứ ngồi nghe thôi. Tuyệt vời không? In other words, nói cách khác, conversely, you listen to pursuing happiness, những cái ngược lại, cái người suốt ngày nghe sẽ nghe là phải tìm hạnh phúc, phải đi làm giàu, let's go make money, let's go find love, kiếm tình yêu này nọ. Do you have hearing practice? Quý vị có được cái văn huệ là không? No, you're wasting time, phí thì giờ cũng thôi. Alright, mình nghe một phút là mình có cái văn bát nhã thêm một phút. You listen 1 minute, then your practice wisdom increases by 1 minute. That's all you have to do. That's it. It can never be taken away from you. Nghe rồi nó không bao giờ ai có thể xóa được. Never, ever. Không bao giờ. Dễ sợ không? It's there forever. Không bao giờ nó xóa. Until you become a Buddha. Cho tới khi quý vị thành Phật. You have hearing practice. Quý vị nghe là có được cái văn bát nhã. So far so good? And then after you hear it, then part of your hearing is that you'll be encouraged to practice. Và trong cái văn bát nhã này, quý vị được khuyên là quý vị nên suy nghĩ. You need to contemplate. Okay? Contemplate. You need to think about it. Phải suy nghĩ. Does it make sense? How do I apply this? Okay? Tư. Okay? So what is this contemplation? What is it? How do you have contemplative wisdom practice? Làm sao quý vị có được cái tư huệ này, cái tư bát nhã này? Tư là suy tư đó. Yes, ma'am. By understanding, I'm trying to understand. No, bằng cách hiểu. It's not about understanding, không phải để mà hiểu. What is it? Yes, ma'am. Meditation. Meditation. Thiền. Sometimes not. Nhiều khi cũng cần thiền. I know a lot of people like to hear. Rất nhiều người say, I'm getting better. I'm learning to say things you want to hear. Ngày càng khôn ngoan. Dạy Phật pháp đại thừa mình phải dạy. Nó dùng những danh từ mà quý vị thích nghe. Nói những chuyện quý vị thích nghe. I talk about Pure Land with Jin Xiang and makes her happy week after week. Thầy mỗi lần mình nhìn thấy cô Thân Hương một cái nói chuyện, trong là cô sẽ đi theo phương cực lạc, sung sướng sợ. Thành tuần nào cô tới nghe thêm every weekend say, tell me more. Okay. You don't always have to meditate. Không cần phải thiền, nhiều khi không cần phải thiền. You can still have contemplative wisdom without even practicing chant. Không cần thiền vẫn mở được cái tư huệ của tôi. How? Yes, sir. Doesn't that come from one-pointedness? Sometimes. Thỉnh thoảng. Okay. It drove me up the wall reading about these things from these translations. Just tell me what the heck it is.
How do I get it? I'm serious. I'm so Americanized. I said, just give it to me. How much do I have to pay? Come on, tell me. Thành lúc thầy đọc nó thầy khó chịu dễ sợ. Nó nói trời cái nó canh nó co hoài. If you are Chinese, you love it. Người Tàu thích nó quanh nó co. The Chinese, Asian, they kind of oblique. You say, actually, it's quite like that. We Americans, just give it to me, man. How do I get here? Literary wisdom. Làm sao mà tôi lấy được cái văn huệ? Làm sao tôi lấy được cái tư huệ? How do I? What is this contemplative wisdom? Just give it to me. What do I need to do? Cần làm cái gì? What is it? You have to actively wrestle with the content on an ongoing basis. We don't promote fighting. We don't like ISIS. Chúng tôi không thích có người nói là mình phải tranh đấu, mình phải suy nghĩ, mình phấn đấu, mình hiểu. Cái này phấn đấu nhiều quá, thầy già, thầy mệt mỏi quá, không muốn tranh đấu. I want to go to the Pure Land. I don't have to fight. It could be by yourself. No glory, no interest. Không ai biết mình giỏi thì mình làm cái gì. What's the point in doing it? No one knows about it. It's my attitude. Okay? Look at the baby. He's sleeping. He's so happy. And yes, he has hearing. The baby has hearing prajna, but he does not have contemplative prajna. Cái đứa bé này nó có được cái văn bát nhã because he's been hearing through his ears. If you have your ears are still working and you listen to the lectures, okay, you have hearing prajna. Cái lỗ tai cái vị nó làm việc là cái vị đang nghe những cái âm thanh này là cái vị đang có cái văn bát nhã. No two ways about it. There's nothing you can do. Even if you say, no, I'm Catholic, I don't want it, I believe in God. Too late. Có nhiều người nói tôi là tin Thượng Đế, tôi là người Công giáo, tôi muốn tin những chuyện này, thì nó trễ quá rồi, đã lỡ nghe rồi ráng chịu. That's what we do, by the way. We say, can I interest you in listening to this beautiful Buddhist song? Gotcha. Okay? Yes, sir. So, Master, if you just read a sutra or you read your Master Shima's commentary, is it not? It's also hearing. Yeah, but it's not as good as listening. That's the whole point. That's why the translation is horrible. That's what I used to think too. I used to think that listening to Master Shenhua, reading his transcripts and his translation is not the same as hearing it from his own mouth. It's a huge difference. Lúc trước thầy cũng tưởng như vậy, thầy tưởng là toàn họ dịch cái danh từ dịch mà mình chỉ đọc đó, mình gọi là văn chương, mình đọc là đủ rồi, hoặc là mình nghe lời dịch đủ rồi, không có đâu. Sau thầy mới khám phá ra, nghe cái băng này thì Hoa giảng nó hoàn toàn một trời một vực. The whole world different between listening his tape lectures versus reading translation. There's no comparison. Không cách nào so sánh được hết. So excited. When I discovered him, thầy khám phá được, thầy mừng dễ sợ. That's why I stopped reading his stuff. Thế ra thầy không thèm đọc nữa. I just listen. Ngồi nghe. Now you know my secret. The secret of my wisdom. Here. What about contemplative? Cái tư là sao? Contemplative, and I don't know why the Chinese this is where the Chinese to me is not up to snuff with the Western thinking. Bởi thầy đọc những cái biết bao nhiêu sách của người Tàu rồi, thầy thấy nghe những người sư người Tàu giảng rồi, họ cứ nó quanh nó co, nó không thể nào thẳng như là cái văn hóa Tây phương mình ngày hôm nay. Very simple. Contemplative meaning that after you have hearing wisdom,
Cái tư huệ là gì? Là nó thứ nhất á, nó phải cần có văn huệ. Number one, in order to go to have contemplative wisdom, contemplative prajna, you must first have hearing prajna. Thứ nhất là phải có văn huệ cái đó. No two ways about it. You don't have hearing prajna, you cannot have contemplative prajna. Thứ nhất là quý vị nhắc lại, quý vị mà không có cái văn bát nhã thì không có thể nào có tư bát nhã được. Not possible. Hearing. So far so good. So you have to hear it. Okay? So if you want people to get number 2 contemplative wisdom, you have to give them a certain kind of hearing practice. Thành quý vị muốn giúp cái người mà phát triển cái tư bát nhã này, quý vị phải khiến họ nghe những chuyện này. What? Emptiness. Cái không. Because this contemplative wisdom is that he sees emptiness, is not attached to anything, not money, not sex, not love, not happiness, nothing. He's attached, he has no attachment. Cái tư này, cái người này là khi mà thấy được cái không rồi, người ta không còn chấp cái tiền, không chấp cái danh, không chấp cái vọng, không chấp cái tình, không chấp cái ái, không chấp cái gì hết á. Cái gì cũng xả, you can let go of anything. That's called contemplative wisdom. I assure you, no Chinese ever explained it this way. Thầy cam đoan cái vị không ai giảng cái vị như vậy, người Tàu không ai giảng cái vị được như vậy. No Chinese. Because the Chinese would like to explain it in a way that's so refined, so noble, so dignified. Yes. Okay? If you have contemplative prajna, you're able to drop everything. You don't attach to nothing. Cái người có cái tư huệ này, therefore you don't need to meditate. Nói cách khác cái gì cũng cần thiền. You don't need one point in it. Không cần phải nhất tâm. All you need to have is to have no attachment. Không chấp cái gì. Meaning that you understand emptiness. You see everything is empty. Nói cách khác, cái vị không chấp có nghĩa cái vị nhìn cái gì cũng như là cái không cả. Look at your wife. She says, I love you, I adore you, honey. Như chồng nhìn mình một cách anh yêu em, còn mình dửng dưng. Còn mình khoái vậy. See? And that's called contemplative practice. Cái đó gọi là tư bát nhã. Okay? So why is it called contemplative practice? Tại sao gọi là tư? And this again, the translation sucks. I have no polite way of expressing it. Yeah, it's like it sucks. Yeah. It's nothing to do with contemplation. Nó không có gì về quán hết á. Maybe a little. It really sucks. We have to find a better translation. Until we do, we can simply say this is a good translation, but it sucks sometimes. It has been certified, but it still sucks. No attachment. It has nothing to do with contemplation. No. It's about No attachment. no contemplation. No contemplation. That's right. Yeah. That's why it sucks. It's just opposite, right? Yeah. It's no thinking. No thinking. No thinking. So You say, I love you. I hate you. You just want a super lotto. Emptiness. Yeah. Nothing. Whatever happens, you have no thoughts. You add nothing to it. You have no thought. Sư Hui, meaning Wu Sư. No thought. No thoughts. The Chinese sometimes say, these are too subtle for me. Cái người Tàu, ta dạng gì, cái ta văn chương, ta nói quanh nó con, thầy khó chịu. Is it being detached? That's right. You have no thoughts. You say,
say, Mom, I love you. Mom, I hate you. Now I know who you really are. I hate you, I hate you, I hate you. Okay. All right. Yeah. Mom, I'm sick. Quý vị thấy người ta nói anh yêu em. Anh ghét em. Anh không thể nào sống mà không có em. Mẹ ơi mẹ, con đau sắp chết tới nơi. Mom, I'm dying. You have cancer? Okay, you got it? That's called contemplative wisdom. Cái nó gọi là tư huệ. Nghĩa là bất cứ chuyện xảy ra mình vô tư. Whatever happens, you have no thoughts. It's not contemplative, you idiots. You have no thoughts. No matter what happens. Bất cứ chuyện xảy ra, mình không có cái tư tưởng gì hết á. You have no attachment. Không có chấp trước gì hết á. Okay? Mom, I got a 4.0 GPA. You know what's going to come next? Send more money. You got that? Okay? Con nó rồi tháng con được điểm tốt lắm. Mình viết thì viết cái gì không? Nó sẽ đòi tiền mình thêm cái gì hết. It's coming. Yes, ma'am. So if someone complains to you, it seems like something needs to get resolved. You just accept them. Whose problem is it? Not yours. I told you, Mom, I have a fever. Mom, help me. And that is wisdom. Believe it or not. Quý vị thấy cái cười không? Mà con mình nói cái cầu cứu là mẹ mà con mình sốt, mình tỉnh bờ. Cái đó gọi là trí. Why? Tại sao gọi là trí? Why is it wisdom? You act faster, you think clearer, you have a better solution when you're not attached. Khi cái gì óc nó bị sáng, cái gì sẽ giải quyết nó hay hơn nhiều. You always convince yourself, oh, it's my daughter, my precious daughter. How can I not be afflicted? You're afflicted. You cannot be afflicted because you have no contemplative wisdom. That's the only answer. All right? Đúng không bạn ơi? Yes, sir. Well, the Chinese word is translated from, what does that word actually mean? Does it actually mean contemplation? Actually mean contemplation. But actually, su here, actually, it doesn't come from contemplation. It can come from contemplation, but to me, the Chinese is not that good. Okay, you don't have to contemplate. That's right. Yeah, that wisdom comes from contemplation, is true. But you don't need to contemplate because the Chinese are slow. You're American, perhaps. No. You're not Chinese. Actually, Chinese approach is too slow. That's why I make fun of them. These people are influenced by the Chinese. I have no loyalty to the Chinese or Vietnamese or American. I want something that works very quickly. What's American? Quick, cheap, and fast. Quick, cheap, and fast. That's what American is. So far, so good? It's true. The Chinese, the way they arrive at the wisdom is by the contemplate. They say, oh, this is actually, it's false, therefore, actually it's empty. It's too slow. Americans, oh, this is a picture of my daughter. That's how fast we are. We don't think. We just drop it. I love you, Mom. Get away from me. Okay, that's called wisdom. Cái đó gọi là trí huệ, quý vị hiểu. Con ơi, mẹ con thương này mới sợ. Đi chỗ khác đi. Yes, ma'am.
I have a patient who complained to me, and I say, and she say, poo to you too. And what do? You charge her more money? That's what I do. You show her that, show her the real bill. But she said, poo to you too. Okay? That's funny. No, it's actually, I'm making fun of it. Actually, when you have no attachment, okay, then you can really help them. That's the idea. If you have attachment, you cannot help. You help yourself. Tại sao thầy đang chọc quê quý vị? Tại vì thầy đang chọc cười tất cả, chọc về cuộc đời cười, con người nó cười. Tại sao? Tại khi quý vị mà không có chấp trước, thì quý vị sẽ thiệt sự giúp người ta hay hơn. Tại vì khi quý vị còn chấp trước, tại mình còn thương nó, mình còn yêu nó, thì những hành động quý vị nó bị thúc đẩy vì cái tình thương của quý vị, chứ không phải vì cái sáng suốt của quý vị. You are covered by your own passion. You're covered by, constrained by your own attachment. That's why your health is not as good as it could be. Interesting. Vì thế thấy đặc biệt đấy sao? That's called wisdom. That's why it's called contemplative wisdom. Nó gọi là tư huệ. Okay? You are so detached that you're able to truly have clarity of mind to solve the problem. Vì khi có cái chấp trước đó, cái óc của chúng thiệt sự sáng suốt để giải quyết. So far so good. I assure you, when you have contemplative wisdom, thầy nói cái việc cam đoan cái gì? Nếu như quý vị có được cái tư huệ này, okay, thì lúc đó you love a person more. Quý vị yêu con mình nó nhiều hơn, thương chồng mình hơn. You love your husband more and your wife too. Thương vợ mình. So how is it? You love both your husband and wife. Very good. Very modern American way of explaining it, because we don't know who it is anymore. Is it husband or wife? Sometimes we can't tell the difference. Okay, still keeping it PG. Yes? We agree? Okay. So this wisdom here is a wisdom of no attachment. And that the Chinese explain it is that you can practice the contemplative. You contemplate that everything is empty and therefore you drop it. You contemplate everything is empty and you drop it. We Americans, we just drop it. We don't need to contemplate. You got it? Cái người Tàu, cái phương pháp người Tàu là ta nói cái gì quán nó đi. Cái hoa này, you look at this flower, nhìn cái hoa này, bây giờ nó đẹp thôi á. In a week it will fade and will fall off. Tuần nữa nó không còn cái hoa nữa. Therefore actually it's empty. Thành cái hoa thiệt ra nó là không. And you have to wait for a week to find out. Đợi cái tuần khám phá ra. We Americans, người Mỹ mình bất có chặt. It's not even mine. It's not even your own money. Không phải tiền của mình nữa. We don't care. Đúng không? Cái người mà tiền người ta mới tiếc. The one who paid for it. Okay, Master, be careful. Master says, I didn't pay for it. Ông thầy thì giảng gì hơn nhiều. Mình đâu có trả tiền, mình bắt cái chặt. You get it? Hiểu không? No problem. Okay? And if the person will give, cái người mà cúng cái này, and all fairness, we appreciate greatly. Mấy cái người cúng, trời ơi, chùa người cảm ơn dễ sợ. Okay? Please keep doing it. Nên tiếp tục. Even though Master abused it, mặc dù ông thầy but please continue to give more flowers. To show that you are not attached to Master giving it, throwing it out. Để cái gì tại sao cái gì tiếp tục cúng? Tại vì cúng hoa, tiếp tục cúng hoa mặc dù bị sai thể như vậy, thì chứng minh là cái vị không bị chấp trước về cái cúng hoa của mình. You got it?
That's called wisdom, not a trí huệ. Yes, sir. I would like to contrast your harsh mood Please do. Please against do. this flower with a remark that I think Edgar Tolle made in one of his books, where he said 1 million years ago or 2 million years ago, there was for the first time an incredible event in this world. The first flower appeared, which then was the source to lead to the next one and to others in different species. Mm-hmm. So if I compare that event, I think there's some truth to what he said, some incredible insight, that you just go and grab this thing and destroy it. I can't make sense out of these two human behaviors. It takes a month to do those things. That's my only excuse. It takes a month. If I were the one who discovered the first flower, if you touch it, I will kill you. It only means that, in all seriousness, it only means that you're not attached to the leader. You're not attached to having, you're attached to not having. This wisdom here is that you are not attached to not having nor not having. To have, to don't have, it doesn't matter. Okay, that's called wisdom for that reason. Okay, and you don't need to contemplate. Không cần phải suy nghĩ. You just drop it. No big deal. You have it, fine, enjoy it. You don't have it, fine, don't enjoy it. So don't ask for it. Có cũng được, có thì hưởng thụ, không có, đừng có đòi. That's all it means. You have it, enjoy. You don't have it, don't ask for it. Có thì cứ hưởng thụ nó đi. Because if you have it, you say, no, I'm not supposed to attach it, I cannot enjoy it. Then you are attaching to not enjoying it. You see? That's why you have it. Enjoy it. And if they bring it some more next week, fine, enjoy some more. They stop bringing it, big deal. Someone else will. Okay? Any question? Okay? So this contemplative wisdom is that shows that whatever that you encounter, you don't give rise to a thought. That's all it means. Okay? Cái tư này có nghĩa bất cứ cái gì chuyện xảy ra, cái gì không có khởi một tư tưởng gì hết. Alright? Because you give rise to a thought because of your attachment. Cái tư tưởng nó khởi lên là tại vì quý vị có cái chấp trước nó khởi lên được. You don't have attachment, no thoughts. So it should be no thought wisdom. Hẳn là cái chuyện chính xác hơn về tiếng Anh gọi nó là vô tư huệ. Yes, ma'am. Okay, so if we're hearing Buddha's lectures, and then if I don't think anything about it, how it's gonna stay within me? So it's a kind of contradicting. It's beyond the thinking. You don't need to think. It's still there. It's still there. You don't need to think. Yeah, for example, something that I can for proof. There's something that's called you have instinct. You know, like he loves me. He's interested in me. Don't have the instinct. Oh, I have an example. You smell barbecue, you know it's delicious. Because it's cow beef. Come on. It doesn't work. I'm just saying for some people we have something called instinct. Cái tư là cái linh tính của cái gì không cần suy nghĩ cho biết. You know it. Okay. Yes. It's an emotion that I developed. Emotion is not it. It's just it. All of a sudden you know, that's it, without thinking. So you're able to know, you're able to operate without thinking, before you think. Actually, your brain is a tape recorder, so it can record everything.
And sometimes it replaces, either you want it or not, it replaces. It's a lot more than that. Actually, that's what the scientists keep, the Westerners keep on saying. Actually, in Buddhism, it's much more precise than that. The brain is really not a recorder. The brain is just a conduit that goes and record, not in the brain, but something called eighth consciousness. Okay? And the seventh consciousness, your ego, pulls it out selectively. Buddhism is very, very precise. So it's a lot more than this, but all this happens without thinking. It's possible. That's all you need to know. It's not something that can be explained. It's something you only need to believe and to hear. Eventually you see it for yourself. And people have, a lot of Buddhists have contemplative practice already. They know what I'm talking about. Rất nhiều người, cái này là có những cái mà người ta không cần suy nghĩ, linh tính cho quý vị biết mà không cần suy nghĩ. Okay? Thì cái đó là cái trí huệ của quý vị. Cái linh tính của quý vị, cái người này dễ ghét, cái người này ác, cái người này dễ thương, cái người này yêu mình, cái người này thích mình. Linh tính mình biết hết, đúng không? Thì cái đó là cái trí huệ, là cái tư huệ của quý vị, dễ sợ. Part of your contemplative wisdom is that instinct that enables you to know something without thinking, before you have any data, before you have any facts. Linh tính là cái gì biết mà trước khi có những dữ kiện để nó xác nhận, chứng minh cho cái gì. Cái đó ngoài là cái trí huệ. That's called wisdom for a reason. You don't need facts. You just know. Okay? So far so good? And finally, cultivation. Cuối cùng thứ ba là cái tu bát nhã. Cultivation. What is cultivation mean? Tu này nghĩa là sao? Again, God. First of all, the Chinese are too wordy. Những người Tàu cultivation sounds so difficult. Nó khó vậy sao? It's not. We cannot sell this in the U.S. in the Western world. To the Westerners. Cái Bắc là người Tây phương mà tu, ai mà tu bây giờ, who's going to cultivate now? They all say, who has time to cultivate? Only sissies cultivate. Only, strange people cultivate. Nói người Tây phương ta cười ngất, ta nói trời, mấy cái đứa khùng mới là tu, mấy đứa mà ba xi lố cố, mấy đứa mà không có vô tích sự mới có thì giờ tu, với ai mà người thông minh hay thành công ai mà tu, bữa học thức ai mà tu, phải không? They will say we educated, why would we waste our time cultivating? That's why it's a bad translation. This is a bad concept. What should it be? But it requires cultivation. Để người ta cần tu. Unfortunately. So it's a pretty good translation. This wisdom here, cái trí huệ này, comes through cultivation. Nó nhờ cái vị tu mới mở. What is cultivation? Cultivation nghĩa là sao? Tu nghĩa là sao? Cái gì biết không? Not cultivation. Yes. Make it cultivate is like a make it to grow by repeating. Yeah, that works. Mình tu mình cách mình lập hư lập thế. Yes. Become better person. Làm người tốt hơn. Yes. Anyone else? The only way to describe it to you. Có một cách mà giảng gì rất là giản dị. It's a little bit scary. Nghe giảng hơi khiếp. Don't run away. If I promise you come back next week, thầy giảng xong lần sau quý vị tới. Do we have a deal? Have a contract? Well, no, okay. But torture? Is that what Okay. it is? Do we have a deal? You come back next week, huh? If I tell you the truth, can you come back? Yes? Yes. Yes. I have a question. Cô sắp đi Tây Phương Cực Lạc, she doesn't care. Cô say, you tell me anything you want. I'm on my way. Tu để tu tâm dưỡng tánh.
để mà mở cái trí huệ mình sáng suốt hơn. She's old, so we put up with that. Lớn tuổi, mình phải nhường bạn tí. So what is cultivation? What is cultivation? It's like a to grow something. Yeah, but you know that's the embellished form. Cái đó là nói văn hoa chứ thôi, là mình tu là mình vu trồng là cái hay tạo cái điều tốt. What is it cultivation? You know what cultivation is? Quý vị biết thì sự tu là gì không? Would you like to know? Yes. This is American version, okay? Not Chinese. Cái này không phải giảng theo tinh thần người Tây phương, nhưng phải giảng theo người Tàu. This is Chinese, and this is Indian Chinese. Cái này Ấn Độ, cái này là Tàu. It's not American. What's cultivation? Yes, sir. Sửa chữa những cái xấu. What? Sửa chữa tính xấu. Which is? What is it? You just said it. In English? Even the Vietnamese don't get it. What did he say? What did he say? Người Việt Nam, ông thầy ông nói chi rửa hả? English? See, the Vietnamese are giggling. They say, "Oh my God, how can we Vietnamese don't talk like that?" Mấy người Việt Nam nghĩ mai nói trời, người Việt Nam nói gì kỳ quá. Speak Vietnamese. Yes, sir. Doesn't just mean you keep doing it. No. What do you think it is? Yeah. So then just summing it up, pour water over it and let it run. You're so cynical. Yes. Hay như là hoặc là thầy tu trước giả tù sau. This woman is getting worse. Càng ngày càng tu chặt đường rồi. Yes, ma'am. Huh? Living it. Close. Yes, sir. Yeah, that's not bad. Cái bà nó bỏ cuộc rồi. Yes, ma'am. Đứa mắt. Cultivation is to look at your own faults. Cái tu là nhìn cái lỗi của mình, nhìn cái lỗi lầm của mình. Cái gớm như vậy, it's repulsive. You look at your own repulsiveness. Mình nhìn thấy cái bầy nhầy, cái gớm của mình. Tu, that's what you do. Look at your own ugliness. Thấy bầy nhầy. And you still continue to look at it. You don't look at others' ugliness. Đừng có nhìn thấy cái xấu người khác. Just yourself. Cái xấu của mình. That's what cultivation. Tu. See, if you do that, you don't need to contemplate. Cái gì làm như vậy, không cần tư. You see that? If you look at your own ugliness, you don't need to contemplate. Thầy chứng minh cái vị thế. Nếu cái vị chỉ nhìn thấy cái lỗi của mình thôi, nhìn thấy cái bầy nhầy của mình, cái gớm ghiếc của mình, cái vị không cần tư, không cần suy nghĩ gì hết. You drop it, right? That's true. Look how ugly you are. Mom, I love you. Really? Really? What's wrong with you? Right? If you see your own ugliness, Pretty depressing. how can you be? Mình thấy cái bề nhầy, cái bẩn thỉu của mình, nhưng mà sao mình chấp trước được? Sorry. Only you like this every day. That's why you say that. To make it clear, we have to hide my ugliness. That's right. Okay? Thưa thầy, nếu như cái ta không có cái bản ngã thì tại sao lại có cái dơ bẩn này chẳng? Có cái bầy nhầy chẳng? Không có cái ta thì sao có cái bầy nhầy trong cái ta? Không có cái ta, vẫn có cái bề nhầy như thường chứ. Tại
cái thân mình nó dơ. Nhưng nếu Mà dù mình mà không mình có không cái ta thì cái thân mình có cái thân này thân bề nhầy. Tại sao mình phủ nhận nó là không bề nhầy được? Thì có những cái gọi là tập khí. Dù có cái ta nhưng đều có cái tập khí. Dù mình không có cái bản ngã, dù mình quen cái thói là chuyên môn cắt, làm gì bây giờ? Mình thấy thích mình chụp, đó là gọi là cái tập khí. Mặc dù mình không phải chụp cho mình, nhưng mình thích chụp cái đã. Đó là cái bề nhầy của con người. Cái người có ngã, không có ngã vẫn cấp như thường chứ. Tại cái tập khí rồi nó như vậy. Tại ăn cắp thôi chứ đâu phải ăn cắp cho mình đâu. Đúng không? Nghe nó có lý tưởng như sợ, mình đâu phải ăn cắp cho mình đâu. Dễ sợ, cái trí hệ Phật dễ sợ như vậy. Thấy được luôn như vậy. Khi cái vị tới không ngã rồi vẫn đi ăn cắp như thường. Tại sao? Mình quen cái thói rồi. Dễ sợ như vậy. Thành ra cái người không ngã vẫn nhìn cái bề nhầy nó ô mày, ngừng lại, đừng cắp, phải bỏ cái thói này chứ. Tu thì okay. Too hard to explain to you in English. This woman is confused. Anyone? Ai thắc mắc gì nữa không? I still have half a thing. Vẫn còn nửa đi. Yes, ma'am. So my understanding about today's lecture is like the wisdom is just improving yourself at the end. So by hearing and then not thinking. No. Buddhism is very brutal. The Buddhism I'm teaching you is you look at your own ugliness. Right. If you can look at your own ugliness, you can see your own ugliness, it's very easy for you to let go. And that's how you improve. You don't worry about improving. You just look at your own ugliness. So that means you get rid of the negative so that only the positive. You get rid of the bad so that only the good remains. That's what you do. That's cultivation. Okay, thành ra mình tu là mình rất giản dị, mình nhìn cái khuyết điểm, mình nhìn cái bề nhầy của mình bỏ bề nhầy đó, bỏ cái ác đó, từ từ nó chỉ còn là cái thiện, chỉ còn là cái tốt thôi. Rồi gọi là tu. Okay, rất là khiêm tốn, very humble. Okay, we don't complain about other people's problem, mình không có than phiền cái vấn đề người khác. Không say đâu, my God, why do you keep on encroaching on my space? Nó ngồi mà cứ, why does he take a shower? Tại sao không tắm? Monks don't take showers for 2 weeks. Vì biết ông sư tắm 2 tuần nữa. Oh yeah. Yeah. Okay. Not to take showers. So we have plenty of reasons to complain every day. Chúng tôi đủ lý do để mà than phiền với nhau suốt ngày. Yes, ma'am. You had your hand raised. My question is, so you mentioned before, sutra lecture is to give the roadmaps for people, right? To give what? Roadmaps, like a GPS to improve samadhi. Yes. So in case you miss a lot of lecture, if you are able to increase samadhi, or sutra lecture listening is one of very important parts of improving samadhi, or you can improve samadhi without, if you skip the lectures, can you still improve samadhi without? Can you skip lecture and get samadhi? Oh no! The answer is clear. Người ta nói là nếu mà không nghe lời thầy, nghe văn huệ, không nghe lời thầy giảng kinh thì có nhập định được. Nó nói xong nhập định được vừa phải thôi. Phải nghe, you have to come. That's the exception. That's the only exception. You cannot drop. Cái này là cái ngoại lệ mà quý vị không thể nào bỏ được. Okay? Anyone else? What? He asked the wrong question. Câu hỏi nó trật. What's wrong with the question? Câu hỏi nó trật chỗ nào? Yes.
It's assuming you can reach wisdom only through other means besides coming to lecture. No, she's making excuses. Too smart. She's selling herself. Well, I can't come because I really want to come, but God. That's when you start charging. I know. You can't come, pay anyway. Then they come. That's right. You want your money's worth. I know it's good, but I can't come. Are you kidding me? You really know it's good, you'll come. Right? So that's cultivation. You, instead of saying I can't come because, you should say, why can't I come? What's stopping you? What is my ignorance that stops me from coming? That's it. That's cultivation. You do that. You don't have to come. Just pay. Okay, any question? Có ai thắc mắc gì không? Thấy không? Cái câu hỏi là tại sao tôi biết tôi phải cần tới nghe, nhưng mà tôi tới không được, tôi có thể nhập định không? Mặc giờ tôi không tới. Câu hỏi nó sai lầm chỗ nào? Sai lầm cái chỗ là viện cớ để không tới. Viện cớ là viện lý do này để không chịu làm những cái chuyện mình nên làm. Đó là sai lầm, đó đâu phải là tu phải nhìn tại sao chuyện tốt mình không chịu làm. Là khi cái sai mình sai chỗ nào mình không chịu làm. Câu hỏi đặt là trật. Nếu người buôn bán nó như vậy, cái tụi buôn bán nó chỉ muốn nói chuyện, mình không thể nào để tụi nó gạt không được hết. I'm telling you, you meet sales people, careful. What they say has ulterior motive. Mấy cái người mà buôn bán nói một câu thì nó có hai nghĩa. Okay, that's what makes them good sales people. Bởi vì nó mới buôn bán giỏi. Alright. Any other question? Ai thắc mắc gì nữa không? Isn't that cool? So now you have the prajna wisdom. Nhắc lại, tóm lại cái gì? In summary, prajna wisdom has three levels. Bát nhã nó có ba cái trình độ. Thứ nhất, the best prajna you need to have, do for yourself is here, physically here. Thứ nhất là quý vị phải tập nghe. Okay, it's no replacement for that. Không thể nào so sánh. Case in point, I listen to my master's tape lectures. It's far better than anything I've seen. Thầy nghe, khi mà thầy nghe được cái băng ở trên khóa giảng, không thể nào so sánh được bất cứ gì mà cái tụi nó biên xuống hoặc là nó sao chép hoặc nó dịch ra, không thể nào so sánh được. No, they're mutilating his teaching. Let me tell you. Unless you hear it, it's not the same. Nghe thôi, phải nghe. Đích thân nghe, cái lỗ tai mình phải nghe. No two ways about it. Cách nào thế? There's no replacement for it. Okay? Number two, contemplative wisdom. Contemplative. Cái gì là tư huệ. Tư là vô tư huệ, chứ không phải là tư đâu, không phải là suy nghĩ. Cái bên nguyên thủy người ta tới cái tư huệ bằng cách ta quán. See the contemplative meaning no contemplation, meaning that his name here comes about because a Hinayana approach. They open the wisdom by contemplating the emptiness. Cái bên nguyên thủy họ tới họ mở cái tư huệ này bằng cách họ quán cái không. And to me it's too slow. Đối với chúng tôi đó, cái nó chậm quá. Too slow. That's why I don't like the name. Là tôi thấy thích cái tên này. There's no need to contemplate. Không cần phải quán. You simply drop it. Chỉ cần thả nó thôi là xong. Whatever comes into your mind, you drop it. Don't follow it. That's all you have to do. Nó ngồi đó, tư tưởng nó khởi lên, làm lờ, không thèm làm gì. Cái đó gọi là tư huệ. If the thought arises, you do nothing, you have contemplative wisdom. Is it clear? Không ai giảng cái gì như vậy đâu. No one explains to you this way. Okay, this is American practice. Cái này gọi là American explanation practice. Cái này gọi là cách giảng theo người Mỹ. And finally, the cultivation, và cuối cùng là cái tu
tu huệ. Cái tu này, tu có nghĩa là nhìn đến cái lỗi của mình. That's all you do. You cultivate by looking at your own ugliness, your own ickiness. Stop blaming others. Stop criticizing others. Đừng có trách người ta, đừng có chê người ta, đừng có chỉ trích người ta. Nhìn cái bẩn thỉu của mình mới gọi là tu. If you really can see your own ickiness, you drop it. Quý vị thấy được cái bẩn thỉu của mình, tự động sẽ bỏ nó ngay. It's because you don't see anything wrong with you. That's why you are who you are. I have no other way to express it. Không có cách nào mà lịch sự một cách nói là quý vị ngày hôm nay như vậy, tại quý vị nghĩ mình không có gì sai lầm. Agree? You are who you are today because you see nothing wrong with yourself. Ngày hôm nay quý vị nghĩ là mình hay ho, tại nghĩ là mình không có gì sai lầm hết. Đúng không? Yes? Be so proud of yourself. All right? And you keep on looking your own ickiness, and that will help you become enlightened. That's why it's called cultivation. Why it's called cultivation practice. Bởi vậy khi quý vị cứ nhìn đến cái bẩn thỉu của mình, mà cứ xả nó, cứ bỏ nó, cứ sửa mình, thì một ngày nào đó quý vị sẽ tới cái đắc được giác. Nó giản dị, how simple it is to become enlightened. You look at your ugliness and you keep on dropping it. You correct yourself. That's how you become enlightened. Muốn giác ngộ phải làm như vậy. Phải nhìn tới cái bẩn thỉu của mình và bỏ nó thì mình sẽ đắc giác. That's simple. Stop beating. Let's stop beating around the bush like the Chinese do. Mà đừng nói quanh co như người ta. The Chinese are giggling. These coarse Westerners, nói cho cái người Tây phương không nói cực cảnh, thô bỉ. We don't have time, man. Tôi không có thời giờ. Gotta sell. Tôi phải đi buôn bán. Gotta make money. Chúng ta phải làm tiền. Okay? All right. Thank you, everyone. Namaste. Little break and then we're doing 40 minutes. We go to